Mến chào các bạn cùng bà con cô bác ở khắp mọi nơi gần xa nha. Mấy ngày nay ở thành phố SanJose đó, trời mưa liên tục luôn. Theo dự báo thời tiết thì đầu tuần này nó mưa liên tục 3 ngày, thứ hai, thứ ba, thứ tư. Và hôm nay thứ tư rồi, trời vẫn còn mưa. Và có thể mưa từ sáng cho đến 11 giờ hoặc 12 giờ trưa thì bắt đầu hết mưa. Trời sẽ nắng trở lại. Hiện giờ nhiệt độ ở khoảng 55 cho đến 60 độ thôi. Thật sự thì khí hậu rất là mát. Mặc dù trời mưa nhưng mà đường phố thì cũng nhộn nhịp xe cộ bởi vì người ta đi làm đó. Và hôm nay thì mình cũng có dịp đi ra ngoài và tiện dịp cũng muốn quay và chia sẻ lại đoạn đường giao thông ở đây trong lúc trời mưa đó, đến tất cả bà con cô bác mình cùng xem thư giãn ngày hôm nay nha. Lời đầu cho mình gửi lời cầu chúc đến cả nhà luôn nhiều sức khỏe và niềm vui trong cuộc sống. Và bây giờ chúng ta cùng đồng hành đi xem nha.
Trên đây là một vài nét chia sẻ về đường phố trong những ngày mưa gió ở thành phố SanJose. Đến tất cả bà con cô bác mình cùng xem thư giãn ngày hôm nay. Và video cũng tương đối dài, mình xin phép dừng ở đây nha. Xin kính chúc tất cả bà con cô bác cùng các bạn luôn có nhiều sức khỏe và niềm vui trong cuộc sống nha. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video sau.